Chương trình được ghi hình trước khi tình hình dịch diễn biến phức tạp như hiện nay. Hy vọng rằng chương trình sẽ lan tỏa một phần nào đó nguồn năng lượng tích cực đến với quý khán giả trong thời gian ở nhà. Để chủ động phòng chống dịch Covid-19 trong trạng thái bình thường mới, Bộ Y tế gửi đến người dân thông điệp 5K với các nội dung chính sau đây. Khẩu trang, đeo khẩu trang vải thường xuyên. Và hôm nay, 3 vị khách mời mà ở nhà vui mà sẽ ghé thăm, đó chính là... Xin chào tất cả các khán giả đang xem chương trình Ở Nhà Vui Mà. Mình là diễn viên Lê Nhân, còn được gọi với cái biệt danh là chị Cano. Nguyễn Hoàng Chính Nghĩa, tên hơi dài á mọi người, Bông Tím. Và mình là Quang Trung. Hai từ miêu tả về bản thân: cute, đáng yêu, dễ thương và vui tính. Không biết có đúng không, nhưng mà cái này là suy nghĩ của riêng tôi mà, phải không? Kể tên 2 người bạn mà bạn thích cà khịa nhất trong showbiz. chị Thúy Ngân và chị Diệu Nhi. Huỳnh Lập, tất nhiên rồi. Thư Lê, mình chế rất là nhiều hình ảnh chế của mình và Huỳnh Lập và Thư Lê. Món ăn gì mà từ đầu mùa dịch đến giờ bạn chưa được ăn và sẽ ăn liền sau khi hết dịch? Lẩu á mọi người, một cái lẩu rất là ngon. Ăn cả trái đất mọi người ơi, ăn cả trái đất vì trùng luôn có một chiếc bụng đói. Đó là món bánh bèo của mẹ mình làm. Mẹ mình là một người đổ bánh bèo rất là ngon và đã từng bán bánh bèo trong quá khứ rồi, cho nên bây giờ mình rất là nhớ món bánh bèo của mẹ mình làm. Điều bạn mong muốn sẽ làm đầu tiên sau khi hết dịch là gì? Mình sẽ lao ra đường, mình đi trên phố, mình đi những con đường mà mình từng đi làm, mình từng đi chơi, mình từng đi học, mình đi thăm gia đình, bạn bè, người thân. Sẽ được về quê ngay lập tức để được ôm mẹ, ôm em gái và ôm cháu của mình, tại mình quá nhớ gia đình của mình rồi. Thật ra là mình rất là nhớ ba mẹ của mình và mình muốn về nhà, nhưng mà mình càng khao khát được đi Đà Lạt hơn. Nói chung là hết dịch là mình sẽ chạy về nhà xong mình lên Đà Lạt liền. Ngày hôm nay của mình đặc biệt hơn những ngày thường trong mùa giãn cách khác một chút xíu, là do nhận được bộ câu hỏi đến từ chương trình Ở Nhà Vui Mà, cho nên là mình phải trả lời câu hỏi phỏng vấn nè, mình phải quay lại những cái hoạt động thường ngày của mình. Đó, cho nên bận rộn một chút xíu, nhưng mà cũng vui hơn một chút xíu là do là được chia sẻ với mọi người. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một ngày bình thường trong khoảng thời gian giãn cách xã hội của mình thì sẽ như thế nào nhé. Sáng ngủ dậy, mình có thói quen là gấp mền gối ngay ngắn nè. Cái việc ít làm của mình đó là việc tập thể dục. Tại vì mình rất là lười tập thể dục một mình không có động lực để mình tập thể dục một mình. Trước giờ mình có đi yoga, mình đi yoga 2 năm trời, nhưng mà từ lúc mà dịch tới và có giãn cách thì mình không đi thể dục nữa, mình không đi yoga nữa. Thì mình có mua một cái thảm yoga về để ở nhà, để mình sẽ nghĩ là mình sẽ quyết tâm mình tập thể dục ở nhà. Nhưng không, mình tập được đúng một lần, còn lại mình trải ra xong mình nằm mình ngủ. Mình sẽ bắt đầu một ngày mới với vài động tác yoga đơn giản nha. Mình tắm rửa vệ sinh cá nhân xong xuôi rồi, thì bây giờ mình chuẩn bị đồ ăn sáng nha. Tối hôm qua mình đã làm bánh đúc mặn để sáng hôm nay mình có thể ăn được liền mà không cần phải chờ hấp bánh. Tuy nhiên mình vẫn phải xào thịt lại cho nóng nè.
Lần đầu tiên mình làm bánh này nên chưa có kinh nghiệm. Khi mà lấy bánh ra mình lấy hơi khó khăn, và bánh nó cũng không có ngon như mình mong muốn nữa. Không sao, bánh nhà làm nên rất là đảm bảo nha. Mình thường kết hợp ăn sáng và đọc tin tức, lướt mạng xã hội và cập nhật các xu hướng mới. Mình chưa bao giờ phải ở nhà lâu như vậy hết. Nhiều khi là quá lắm là 8 tiếng một ngày ở nhà, thì xong mình cũng phải chạy ra đường mình làm cái gì đó, hoặc là mình đi hóng gió, hoặc là mình gặp bạn gặp bè đi cà phê này nọ để cho thay đổi không khí đó mọi người. Còn bây giờ trong thời gian giãn cách thì mình đâu có thay đổi được gì đâu, mình phải bắt buộc phải ở trong nhà mới an toàn cho sức khỏe của mình và mọi người chứ. Mình ăn xong rồi, mình còn phải lo cho một con cún và một con mèo nữa. Con mèo của mình tên là Thí Kiều. Con cún thì tên Sóc. Là ở chỗ á, con mèo lại không thích ăn pate dành cho mèo. Ngược lại, con cún thì rất là thích luôn. Bây giờ mình đi dọn chuồng cho con mèo. Mình tranh thủ tưới cây. Dạo này gió nhiều cho nên cái khu vườn nhỏ của mình trông rất là xơ xác. Giống như một cái cây vậy đó, chúng ta phải luôn luôn tưới nước, chăm sóc, bón phân hàng ngày thì nó mới tươi tốt được. Thì bản thân chúng ta và các mối quan hệ cũng vậy. Thì mình phải vun vén cho nó thì nó mới phát triển được. Còn khi mà mình lo mình đi làm, mình làm những cái việc khác mà không có để tâm tới những cái mối quan hệ xung quanh, thì tất nhiên là nó sẽ rất là èo uột và không có phát triển được. Sau khi hoàn thành việc nhà, mình ngồi vào bàn làm việc. Bật mí với mọi người là ngoài là diễn viên thì Lê Nhân còn là một dựng phim nữa. Mình làm full time luôn, làm từ 9 giờ sáng cho đến 6 giờ chiều. Đó, mình thấy như vậy rất là tiện luôn. Vừa có thể làm việc ở công ty nè, vừa có thể tự dựng clip cho chính mình nữa. Làm ở nhà work from home á, thì mình thấy mình cân bổ được thời gian nhiều hơn, mình sẽ sắp xếp được công việc được nhiều hơn, cho nên là mình khá thoải mái. Ngoại trừ cái việc mà bị cuồng chân phải ngồi yên một chỗ thì còn lại mình cảm thấy thoải mái. Mời mọi người cùng xem một ngày mùa dịch của Trung ở nhà như thế nào nha. Lịch trình trước đây của Trung thì thông thường một ngày Trung ngủ khoảng 4 cho đến 6 tiếng một ngày. Và thời gian còn lại thì Trung đi làm. Nhưng mà thời gian mùa dịch thì Trung có rất là nhiều thời gian mọi người ơi. Sáng sớm thức dậy ha, là Trung sẽ vệ sinh cá nhân nè, tắm rửa nè, bắt đầu ra ngoài là quét nhà, lau nhà, hút bụi, tưới cây, quét sân, cho cá ăn, nấu cơm, rửa chén, ăn cơm, rồi giặt đồ, xếp đồ, rồi ủi đồ. Đầu tiên mình sẽ đi tắm để bắt đầu ngày mới bằng một tinh thần thiệt là thư giãn, thoải mái, dễ chịu, thơm tho, sạch sẽ. Thì nguyên một ngày mình sẽ vui vẻ và gặp nhiều may mắn. Hello mọi người, và sau khi tắm xong rồi, rửa mặt luôn thì mình sẽ sử dụng một vài sản phẩm dưỡng da ban ngày để bảo vệ da ha. Đơn giản lắm. Rồi. Và cuối cùng, một bước không thể thiếu của những bạn nào muốn chăm sóc da thật sự nghiêm túc thì các bạn buộc lòng phải chống nắng. Mình chống nắng ha. Rồi, xong. Chỉ mấy bước thôi là mình đã bảo vệ da của mình được rồi. Wow. Chưa bao giờ Trung phải ở trong nhà lâu đến như vậy hết. Tính đến ngày hôm nay là Trung đã ở trong nhà 1 tháng mấy rồi, không bước ra ngoài luôn. Và có rất là nhiều những cái điều kỳ lạ, những cái điều khó chịu, những cái điều mà mình không quen, những cái điều mình chưa thích nghi. Nhưng mà cái điều vui là mình có rất là nhiều thời gian dành cho bản thân mình. Tóc mình đã khô và nhìn cũng đã hơi tạm được rồi.
Mời mọi người cùng theo dõi tiếp tục hành trình của mình trong một ngày ở nhà mùa dịch nhé. Hello mọi người, giờ để bắt đầu một ngày mới thì mình sẽ ăn sáng với một cái món mà mình cũng rất thường hay ăn sáng nhẹ nhàng để mà bắt đầu một ngày mới trong lành. Đó chính là món yến mạch với lại trái cây. Hôm nay thì trong tủ lạnh Trung có dưa hấu, cho nên Trung sẽ ăn yến mạch, dưa hấu với lại một chút xíu sữa ha. Yến mạch với dưa hấu của chúng ta, dưa hấu thì Trung cũng có đã cắt sẵn nhỏ ngày tối hôm qua rồi, để sáng nay mình ăn sáng cho nó dễ đó. Rồi, yến mạch. Trung thì thường ăn sáng chút xíu vậy thôi, xong rồi hồi mình sẽ nấu cơm trưa mình ăn nữa, cho nên là mình sẽ không ăn quá nhiều buổi sáng. Ăn nhanh rồi còn làm việc nhà nữa. Và để mình tận dụng cái thời gian ở nhà đó thì Trung tìm lại những cái thói quen mà ngày xưa mình có, nhưng mà lâu quá khi mà mình đi làm mình bận rộn mình không còn duy trì được nữa. Ví dụ như là mình tập thiền nè, mình đọc sách nè, mình nấu ăn nè, mình dọn dẹp nhà cửa nè. Mình cất một cái. Trung rất là thích ăn sáng ở ngoài đây á mọi người, tại vì không khí trong lành. Rồi bây giờ đang là mùa lá vàng rụng nữa, cho nên là cái cây này lá vàng rụng rất là nhiều. Bữa nay trời không có nắng lắm ha, cũng mát mát. Mời mọi người ăn sáng với Trung nha. Bây giờ thì yến mạch bắt đầu thấm với lại nở ra chút xíu rồi nè. Ngon quá. Hồi nhỏ mấy lần Trung ăn xong á, mẹ Trung kêu là ăn xong úp luôn đi khỏi rửa. Mình xuyên qua mấy cái lá sen này là mình sẽ thấy được cái hồ ở dưới có nuôi cá nha mọi người. Nhưng mà mấy con cá này mình phải im lặng thì nó mới ra. Nếu mà mình nhúc nhích thì nó không ra đâu. Đó, mấy con cá con kìa mọi người thấy không? Ở bên này cũng có mấy bông hoa nhỏ nhỏ Trung trồng trên tường nè. Bây giờ đang là mùa lá vàng rụng rồi mọi người ơi. Ngày nào Trung cũng dậy buổi sáng là tưới cây hết trơn á. Có người thì tưới cách ngày, có người thì 2-3 ngày mới tưới một lần. Nhưng mà Trung cố gắng ngày nào cũng tưới cây hết trơn á, một ít thôi. Tại vì Trung thấy là một ngày mà Trung không uống nước là Trung đã chịu không nổi rồi, cho nên là mình cũng cho cây uống nước chút xíu. Mẹ mình tưới mỗi ngày thì mình tưới một ngày ít lại chút xíu. Ở dưới cái gốc cây lộc vừng này là mấy cái chậu cây nhỏ mà Trung được các bạn fan hay là mấy chương trình tặng cho Trung á. Bây giờ mấy cái cây nhỏ nhỏ lớn hết trơn luôn, cây nào cũng lớn hết trơn. Mình thích cái sự ngăn nắp, mình thích cái sự sạch sẽ nề nếp, cũng như là mình quen làm việc nhà rồi mình yêu luôn cả cái việc nhà. Ngay cả cái việc mà Trung quét nhà, lau nhà thì Trung cũng cảm thấy rất là vui, vì mình giữ gìn cho ngôi nhà của mình được sạch sẽ. Thì đó cũng là một trong những cái điều làm cho Trung hạnh phúc. Cho nên là làm việc nhà mình cũng vui nữa, chứ không phải là làm việc nhà là mình sẽ cảm thấy mệt mỏi. Bây giờ mình sẽ dọn nhà nhé. Ở nhà mình cũng phải tìm cái gì đó để mình vận động, để cho mình không có bị ở trong nhà mình bị ù lì, mình bị mệt mỏi. Mình sẽ gây ra cái tâm lý khó chịu, bực dọc, không ổn định trong tâm lý, thì tất cả mọi thứ xung quanh mình nó sẽ xoay chuyển theo cái tình huống tệ lắm.
Trung không có hay làm việc nhà đâu. Tất cả những thước phim mà mọi người vừa coi toàn là Photoshop hết đó. Toàn là người ta dựng lên, người ta vẽ kỹ xảo thôi đó, chứ không phải là Trung làm đâu. Giờ là 13 giờ 16 phút mọi người. Là em dậy là sớm hơn bình thường một chút rồi đó. Giờ đi đánh răng rửa mặt. Ở đời phàm thường có câu là ngủ dậy sớm thì thành công, nhưng mà ngủ dậy trễ thì sướng. Mọi người biết không? Tại vì con người của mình á luôn có một cái cảm giác thích những cái điều khác thường, thích những cái điều mà thường ngày mình không làm được. Đó là lý do tại sao 12 năm học phổ thông, 4 năm học đại học, thêm 3-4 năm đi làm của mình nữa, mình đều phải thức dậy sớm để đi học, đi làm. Khi mà mình bắt đầu chuyển sang hướng làm những clip trên mạng, rồi mình thôi cái công việc của mình ở công ty thì mình ở nhà, mình được quyền dậy trễ. Và mình bị đắm chìm với cảm giác đó. Mình cảm giác được là não mình chỉ thực sự hoạt động tốt vào khoảng 3 giờ sáng tới tầm 7-8 giờ sáng, và mọi thứ nó yên á mọi người. Cái thói quen đó nó ảnh hưởng vô trong cái người của mình, thì kiểu là mình luôn cảm giác là chỉ có giờ đó mình mới có thể viết ra một cái kịch bản hay, mình làm ra một cái idea hay, và có bữa mình quay clip tới tận 4-5 giờ sáng. Nói chung là mình biết đây là một cái thói quen không tốt, nhưng mà tạm thời thì mình chưa thay đổi được, cho nên mình vẫn sẽ cố gắng để thay đổi nó. Đằng sau một nhà sáng tạo nội dung, đó chính là những cái nội dung sau khi được sáng tạo xong thì sẽ xung quanh em toàn là quần bông. Ngày nào cũng là quần bông, xung quanh em toàn là quần bông. Bây giờ còn gì nữa đâu, còn gì nữa đâu mà ngại ngùng nữa, vô đây em chia sẻ cho mọi người luôn. Hồi đó mà lúc mà em mới mặc mấy quần bông này nè, mỗi lần em mặc về quê cái mẹ em cười quá chứ cười. Mỗi lần mẹ em thấy em mặc quần bông mẹ em cười miết. Thì hiện tại thì em có khoảng 20 mấy cái quần bông á, mà nó ở khắp nơi trong nhà hết rồi. Thì em sẽ giới thiệu cho mọi người những cái quần bông mà em thích nhất thôi. Những cái quần bông mà gọi là em mặc quần bông nhiều đến mức mà em phải tự đi sản xuất ra luôn nè. Có nghĩa là nó không có những cái thứ mà mình thích trên cái quần á, cho nên em phải tự đi sản xuất ra luôn. Thì đây là bộ 4 cái quần đồ ăn. Tại sao là làm đồ ăn? Tại vì em thích ăn, cơ bản là vậy đó. Thì chúng ta có cơm tấm sườn bì chả. Đó, cơm tấm sườn bì chả là đại diện cho miền Tây, đúng không? Món này từ miền Tây lên. Và đây là bún đậu mắm tôm, đại diện khu vực miền Bắc. Đó, đại diện khu vực miền Trung và Tây Nguyên chúng ta có ốc bu nhồi thịt là món của Đà Lạt. Đó, mình lấy cái Đà Lạt làm cột mốc tại mình thích Đà Lạt. Và bánh tráng trộn nữa. Thật ra bánh tráng thì nó cũng mang đậm văn hóa của miền Trung hơn. Mình rất là thích bánh tráng trộn. Nấu mì. Hai cái món sở trường của em là cơm chiên Dương Châu và lẩu kim chi. Ăn hôm nay là buổi thứ 3 rồi đó, 3 ngày liên tục rồi đó. Nhưng mà tại vì nó cũng là có nhiều món ăn á, nên mình cũng sẽ không có ngán lắm. Mình thích ăn trong son vậy á, ngon. Mình là một người kiểu là thường xuyên làm nội dung ở trên mạng xã hội, cho nên cái chuyện ở nhà nó cũng không có cản trở mình nhiều lắm. Mình ở nhà mình vẫn quay clip được, chỉ có là mọi người nhìn cái nhà mình chán quá thôi. Bình thường mọi người còn nhìn mình ra đường, mình đi du lịch, mình đi khắp nơi review ăn 100.000 được kiểu vậy. Nhưng mà bây giờ thì mình chỉ có ở nhà, đi ra đi vô thì mình chỉ sợ mọi người nhìn cái nhà mình chán thôi, cho nên mình sẽ tập trung quay cái mặt mình bự lên để mọi người nhìn cái mặt mình thay vì nhìn cái nhà. Bây giờ mọi người thấy ở trên hình vậy đúng không? Và trong clip điện thoại em cái mặt nó cũng đơn giản lắm, nó mặt mộc thôi à, nó cũng không có cái gì để phức tạp để nhiều hết trơn á. Khi mà em lên hình cái mặt em nhìn y chang ngoài đời, nhìn ra ngoài đường gặp em là biết em là ai. Nội dung mình làm ra thì mình dựng hết 100% luôn, mình không có đẩy cho ai dựng được hết, cho nên là kiểu là cái khối lượng công việc mỗi ngày của mình á nó chưa bao giờ giảm hết trơn á, chưa tính tới chuyện mình phải viết kịch bản nữa, và mình còn phải kiểu là làm các job về quảng cáo này nọ nữa. Nói chung là nó sẽ hơi tốn thời gian. Mặc dù mình có thể điều tiết nó về ban ngày để mình làm, rồi xong ban đêm mình ngủ giống như một người bình thường, nhưng mà thì như mọi người nói đó, mình chỉ có cảm hứng vào ban đêm thôi. Quay qua quay lại là gần tới trưa luôn rồi mọi người ơi. Bây giờ mình sẽ nấu cơm nha. Mình sẽ nấu
2 lon gạo nhỏ. Ê, hơn 1 lon gạo rưỡi thôi. Mình ăn buổi trưa với lại buổi tối luôn. Đo gạo sơ qua ha. Sẵn mình rửa tay bằng nước gạo luôn. Đối với gạo nhà Trung thì như vậy sẽ vừa dẻo, vừa đủ không bị khô. Mình ngâm một ít tôm khô để hồi mình rửa lại nha mọi người. Cải thảo sau khi mình rửa sạch rồi thì mình sẽ sắc vừa ăn ha, để hồi mình bỏ vô canh. Rồi, tôm khô mình đã rửa sạch rồi. Bây giờ mình nấu nước sôi, mình đợi nước sôi thì mình bỏ vào trong nồi đó ha. Nấu ăn thật đơn giản. Tại vì nấu mấy món đơn giản cho nên đơn giản. Các bạn nào mà nấu canh cải hay là các cái loại canh rau mà đơn giản giống như vậy á, thì các bạn có thể áp dụng cái cách mà Trung làm. Rất là dễ, nấu canh chỉ khoảng 5-7 phút thôi là mình đã có một nồi canh rồi. Mình đợi nước sôi hơn một chút xíu nữa ha. Nước sôi lên thì mình bỏ hết cải vô thôi. Trời ơi, nấu ăn sao mà dễ dữ vậy. Mình sẽ truyền năng lượng đến với các bạn nào mà lười vô bếp. Mình phải ở nhà nhiều á, cho nên là lấy cái việc nấu ăn ra làm một niềm vui. Nó cũng là một cái điều rất là thú vị. Ngày nào Trung cũng nấu ăn rồi chụp hình đăng lên trên mạng cho các bạn xem á. Nó cũng là một cái niềm vui của Trung. Nếu như mình không ra ngoài để mà vui được thì mình vui với lại những gì ở trong nhà của mình thôi. Vừa ăn rồi. Yes. Tắt bếp. Rồi, vậy là xong rồi đó mọi người. Thấy nấu ăn dễ không? Như vậy thôi là Trung có thể ăn được buổi trưa với lại buổi tối luôn rồi. Tại vì ở một mình á, cho nên là mình nấu đơn giản thôi. Bạn đã học được gì trong đợt giãn cách này? Và sau mùa dịch bạn có tiếp tục duy trì việc tốt đó không? Trong đợt giãn cách này Trung học được rất nhiều điều. Nhưng mà một điều mà Trung học được kỹ càng nhất đó là tính tiết kiệm và chi tiêu hợp lý. 2 lon gạo nhỏ. Ê, hơn 1 lon gạo rưỡi thôi. Mình ăn buổi trưa với lại buổi tối luôn. Ngày xưa thì Trung vẫn tiết kiệm, nhưng mà bây giờ thì Trung hiểu nó nhiều hơn. Trung biết chi tiêu hợp lý là như thế nào, Trung biết những việc nào là những việc cần chi tiêu và những việc nào không nên. Ngày xưa thì mình thích cái gì thì mình chi tiêu cái đó thôi, mình không có nghĩ quá là xa. Phải nhờ sống trong đại dịch như thế này thì mình mới biết được có những cái việc mình tính xa nhưng nó chưa đủ xa, phải tính xa hơn nữa. Trong lúc đó, chương trình cũng gửi đến nhà Lê Nhân một thử thách. Xin chào Lê Nhân, cảm ơn bạn đã chia sẻ lịch trình một ngày của mình. Nhưng mọi thứ chưa dừng lại tại đây. Bạn sẽ phải tiếp tục tham gia vào một thử thách do chương trình đặt ra. Đó là tự tay làm bánh mì. Thắng nhất định sẽ được thưởng và thua đương nhiên sẽ bị phạt. Tiêu chí chấm điểm còn tùy thuộc vào tâm trạng của ban tổ chức chương trình. Cố gắng lên nha! Trời ơi, thách lộn người rồi chương trình ơi. Bánh mà khoảng 10 năm trước thì nó rất là thịnh hành trên thị trường. Mọi người đi ngoài đường hoặc đi tới những cái siêu thị, trung tâm thương mại thì sẽ có một cái store nhỏ bán bánh lần trước. Đó là bánh Baba Roti. Cái bánh này thì nó cũng thuộc dạng là bánh, nó giống bánh mì, nhưng mà nó sẽ phức tạp hơn bánh mì một chút xíu thôi. Phức tạp một chút xíu thôi chứ không phải là nó khó nha. Cho nên là tất cả mọi người đều có thể làm được. Mọi người phải tự tin là mình làm được nha. Mọi người nhớ là không cho muối chung với men vào một lúc. Tại vì men gặp muối men sẽ chết.
Nếu mà men chết rồi á thì mình cả một cái quá trình mình coi như là công cốc, bánh không nở được, ăn không ngon, bánh sẽ rất là chai. Mà mọi người biết không, cái máy mà khi mà nó nóng á, nó sẽ nóng luôn hai cái cây này, nóng xuống đây, nóng bột mình. Mà nóng bột mình nó là men sẽ chết, không còn nở được nữa. Cho nên là bây giờ mình để chút xíu cho cái máy nó nguội. Bơ mà chảy rồi bỏ vô đây á thì nó sẽ làm đứt sợi gluten, là nơi bánh mình sẽ không có nở, không có dai như kiểu bánh mì được nha. Bây giờ thì sẽ tới phần nguyên liệu nè. Đầu tiên mình sẽ có bột mì số 13. Bột mì số 13 là bột mì làm bánh mì thì mới dễ thành công nha. Nó có độ protein là 13%. Tiếp theo mình có 3 gram muối. Muối bọt ở nhà mình hết rồi cho nên mình sử dụng muối hồng Himalaya. Mình có 3 gram giấm ăn. Đó, nó trong quá nhìn không ra nè. Rồi tiếp theo mình có 6 gram men. 6 gram men nở. Rồi ok, tiếp theo mình có 40 gram đường. Mọi người chuẩn bị cho mình 40 gram bơ lạc, 120ml sữa tươi không đường hoặc có đường đều được. Nguyên liệu của mình cần có là một cái trứng nữa. Đầu tiên thì mình sẽ kích hoạt men trước. Mọi người nhớ là làm những cái bánh mà về men á, thì mọi người nên kích hoạt men trước để biết là men còn sống hay không. Nếu mà men chết rồi á, thì mình cả một cái quá trình mình coi như là công cốc, bánh không nở được, ăn không ngon, bánh sẽ rất là chai. Đầu tiên mình sẽ lấy sữa nè, mình cho đường vô, sau đó mình cho men vô, sau đó các bạn quậy lên. Các bạn để yên cái hỗn hợp này trong vòng khoảng 10 đến 15 phút. Thì chút nữa men nó kích hoạt thì nó sẽ nở ra, nó sẽ nổi bọt lên trên thì nó mới là đã kích hoạt rồi nha. Đầu tiên mình sẽ làm cái phần ruột bánh. Phần vỏ và phần nhân thì mình sẽ làm sau. Thì cái phần ruột bánh mọi người cân cho mình 280g bột mì số 13. Mọi người trộn đều muối vào cái bột mì trước. Trộn đều nha. Mọi người nhớ là không cho muối chung với men vào một lúc. Tại vì men gặp muối men sẽ chết. Thực ra những cái niềm vui là mình tự tìm cho mình. Ví dụ như là mình sẽ tự học những cái món mới để mình tự làm. Là cũng do cái mùa giãn cách này nè, mình ở nhà nhiều quá cho mình có nhiều thời gian để mình học và mình hoàn thiện công thức. Cho đỡ tốn công các bạn dùng tay nhồi nha. Các bạn có thể dùng tay vẫn được, nhưng mà nhà bạn nào có cái này thì vẫn tiện hơn. Mình nhớ là lúc mà mình mới tập làm bánh á, thì mình mua có một cái máy mà chỉ có 200W thôi. Thì nó rất là mau nóng nè, và nó rất là mau cháy máy. Mình nhồi bột hoặc là đánh trứng tầm khoảng 5 phút là cái máy nó rất là nóng luôn. Và nó đã ra đi, tất nhiên nó đã ra đi rất sớm. Sau nhiều lần mua máy thì mình thấy là các bạn nên để dành tiền mua một cái máy mắc và có chất lượng một chút xíu thì nó sẽ rẻ hơn là các bạn cứ mua mấy cái máy dỏm. Đó, thì nó sẽ cháy, các bạn tốn tiền nhiều hơn thôi. Sau khi chúng ta ủ 15 phút thì đây, men nó đã nở gạch cua như vậy rồi. Đó, là men đã hoạt động rồi. Men còn sống chứ chưa có chết. Rồi sau đó mình sẽ đặt cái trứng vào đây. Mọi người nhớ quậy đều nha. Tại đường hồi nãy mình quậy chưa tan hết á. Đổ vô bột. Bây giờ mọi người lấy giấm bỏ vô luôn nha. Mình trộn đều lên trước. Lúc nào bột mới trộn á, nó cũng có vẻ là nó bị khô. Nhưng mà mọi người yên tâm nha. Với cái công thức này thì mọi người cứ làm theo công thức. Nó hơi khô chút xíu, mình trộn đều lên nó cũng hết khô à. Mọi người nhớ rửa sạch đôi bàn tay nha. Bây giờ mình dùng máy trộn bột. Các bạn bật trộn bột ở chế độ là số 1 hoặc số 2 thôi nha. Trộn đều nè, mọi người có thấy cái khối bột nó đã nhão hơn rất nhiều chưa? Thật ra mình rất là mê nghề làm bánh. Mặc dù là mình không đi theo cái ngành nhà hàng khách sạn hoặc là đầu bếp, nhưng mà làm bánh và nấu ăn cũng là một trong những cái hoạt động rất là yêu thích của mình từ hồi nhỏ. Bây giờ mình trộn cái này trong vòng 15 phút. Bắt đầu. Sau khi đã nhồi được khoảng 5 phút, bây giờ máy còn 9 phút là mình đã nhồi được 6 phút rồi. Thì mình thấy là cái máy mình nó quá nóng rồi. Mà mọi người biết không, cái máy mà khi mà nó nóng á, nó sẽ nóng luôn hai cái cây này, nóng xuống đây, nóng bột mình. Mà nóng bột mình nó là men sẽ chết, không còn nở được nữa. Cho nên là bây giờ mình để chút xíu cho cái máy nó nguội và cái bột nó được nghỉ chút xíu nha. Rồi mình cứ để đây ha. Còn cái bơ này nếu mà mọi người thấy có dấu hiệu là khi mà đem ra ngoài để quá lâu á, nó chảy ra thì mọi người bỏ vô tủ mát nha. Tại vì cái bơ mà mình cần bỏ vô đây á, là cái bơ mềm nhưng không chảy. Bơ mà chảy rồi bỏ vô đây á, thì nó sẽ làm đứt sợi gluten, là cái bánh mình sẽ không có nở, không có dai như kiểu bánh mì được nha. Của mình thì vẫn còn ok này, chưa có bị chảy. Rồi, để đây nha. Ok,
cái máy đã nguội bớt rồi nè, mình chiên tiếp thôi. Cho bơ vào nha. Mình sẽ cho bơ vào một lần luôn. Rồi đây là cái thao bột khi mà mình trộn bơ vô và mình đã mình nhồi thêm khoảng 2 đến 3 phút nữa. Thì bây giờ mình kiểm tra coi bột có đạt chưa nha, bột có kéo màng được chưa nha. Đó, mọi người coi nè. Đó, bột kéo màng được như vậy là ok rồi nha. Rồi bây giờ mình sẽ ủ bột lần thứ nhất. Mình ủ đến khi mà bột nở ra gấp đôi. Thì thường là khoảng từ 60 đến 90 phút. Trong lúc mình chờ cơm chín thì mình sẽ kiểm tra công việc, kiểm tra email chút xíu ha. Đó là cái lịch trình một ngày của Trung nó như vậy á. Bây giờ ở trong một thời đại khác rồi, mình ở trong một cuộc sống khác, mình không biết được là mọi thứ sẽ diễn biến như thế nào. Nhưng mà nếu tất cả mọi người đều phải ở nhà thì mình cũng ở nhà thôi. Công việc của mình cũng sẽ chuyển sang những hình thức khác. Mình làm việc trên mạng, mình tự làm những cái việc mình có thể làm được. Rồi mình tiếp tục những công việc với lại những người khác. Mình kết nối bằng nền tảng trực tuyến. Hy vọng tất cả mọi người cũng sẽ tìm ra cho mình một cái con đường riêng, một cái cách thức nào đó để mà mình có thể hòa nhập được với lại thời cuộc khó khăn như thế này. Dạ. Ủa? Có email từ chương trình. Ở nhà vui mà. Xin chào Quang Trung. Cảm ơn bạn đã chia sẻ lịch trình một ngày của mình. Nhưng mọi thứ chưa dừng lại ở đây. Trời ơi, chưa dừng lại ở đây nữa hả? Bạn sẽ phải tiếp tục tham gia vào một thử thách do chương trình đặt ra. Đó là 2 chấm mở ngoặc kép. Rửa chén bằng 4 ngón tay và vừa rửa chén vừa hát. Thắng nhất định sẽ được thưởng và thua đương nhiên sẽ bị phạt. Tiêu chí chấm điểm sẽ tùy thuộc vào tâm trạng của ban tổ chức chương trình. Cố gắng lên nha. Vài lần đón đưa đường quen, chiều nào bước chân vô tình người không đến bên mình. Rửa chén bằng 4 ngón tay là mỗi bên 4 ngón hay là tổng cộng 4 ngón ta? Chắc là tổng cộng 4 ngón quá. Rồi, mà mình chưa có ăn cơm, cơm chưa có chín, chưa có chén rửa. Hay là mình mới vừa nấu canh xong mình còn cái thớt với lại cái thau với lại cái tô nhỏ nhỏ hồi nãy mình ăn sáng á, thì mình rửa cái đó cũng được ha. Rồi, bằng 4 ngón tay với lại rửa chén vừa hát đúng không? Trong khoảng thời gian này việc đầu tiên Trung làm trong đời là việc này nè. Là việc nhận lời tham gia chương trình Ở Nhà Vui Mà. Nhưng mà bên cạnh đó là mình tự quay hết mọi thứ luôn đó mọi người. Đây cũng là một trong những việc đầu tiên Trung làm, nhưng mà Trung cảm thấy rất là vui. Trước khi mình ăn cơm, mình sẽ quyết tâm thực hiện thử thách cuối cùng của chương trình. Và chắc chắn mình sẽ chiến thắng. Mọi người chờ xem nha. Xin chào mọi người. Bây giờ mình sẽ sử dụng 4 ngón tay của mình để mình thực hiện thử thách rửa chén. Vừa rửa chén vừa hát này nha. Hên ghê, mới có mấy cái chén này chưa có ăn nhiều. Với lại hôm nay cũng không có bạn qua nữa. Vậy mình sẽ rửa rất là nhanh thôi. Mời mọi người cùng xem thử thách của mình thực hiện như thế nào ha. Hát nữa. Ai đi theo em mấy lần phố mưa, mưa về theo em áo dài đón đưa. Hồn tựa là mưa, mưa vọng hát. Ai đi theo em mấy chiều phố xa, hương hoa bay về lối về thiết tha. Lòng tựa là hoa, hoa rực rỡ. Vài lần đón đưa lặng yên trên phố mưa rơi triền miên. Vài lần đón đưa em về nụ cười dấu kín. Vài lần đón đưa đường quen, chiều nào bước chân vô tình người không đến bên mình.
Hôm nay Trung rất là vui và đây cũng là một trong những làn gió mới thổi qua cái mùa đại dịch ngang qua nhà Trung như thế này. Phía sau. Xong rồi, cảm ơn mọi người rất là nhiều. Như vậy là Trung nghĩ là Trung đã hoàn thành được thử thách rồi đó. Không biết là chương trình thấy sao, để gửi video cho chương trình xem xong rồi coi là mình được thắng hay là mình thua ha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Trong quá trình mà mình chờ cái cục bột thì nở gấp đôi thì bây giờ mình sẽ đi làm cái phần phủ bánh nha. Cái lớp phủ ở ngoài, cái lớp giòn giòn nằm ở ngoài, nó sẽ rất là thơm mùi cà phê, thơm mùi cacao và nó sẽ rất là giòn giòn. Rồi mình sẽ hòa tan cái bột cà phê này. Mình cho bơ vào, mình cho đường vào, sẽ đánh bơ và đường hòa tan với nhau. Sau khi bơ và đường đã hòa quyện thì mình tiếp tục cho muối vào. Mình tiếp tục cho bột cacao vào. Và cà phê hòa tan đã tan ở trong nước sôi vào. Tiếp tục mình cho nửa cái trứng vào. Mình phải thay cái thố này thôi các bạn ơi, bởi vì nó rất là khó đánh. Cái thố này bình thường mình ăn mì thôi nè, mình chưa bao giờ mình lấy mình đánh trứng. Bữa nay ngựa lấy ra đánh, cuối cùng đánh không được, quê xẹo. Mình đánh lại tiếp rồi. Ok, bây giờ mình sẽ cho bột vào. Mình cho từ từ nha. Ok các bạn coi nha, như vậy là ok nè, như vậy là đạt nè. Coi như là mình đã xong cái phần lớp phủ. Bây giờ mình sẽ cho vào túi bắt kem và để vào tủ đá. Tại vì trong cái thành phần này có rất là nhiều bơ, cho nên nếu mà để ở nhiệt độ thường thì chút nữa bơ nó sẽ chảy ra hết. Khi mà mình phủ lên đó thì khi mà mình chưa cho vô lò thì cái lớp phủ nó đã chảy xuống dưới rồi. Túi bắt kem mọi người có thể bỏ vào cái bọc ni lông cũng được, mà kiếm cái bọc dày dày nha. Cái bọc mỏng quá chút xíu nữa mình bóp nó sẽ xì tùm lum hết à. Mình xoay lại cho nó chặt. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào tủ đá nha. Các bạn đã biết á, thì thường mình ăn bánh baba roti á, thì cái ruột của bánh baba roti á sẽ là bơ. Các bạn cắn vào trong sẽ thấy một cái lớp bơ rất là béo ngậy chảy ra, thì mình cũng có chuẩn bị bơ đây. Ở đây mình sẽ chuẩn bị khoảng 100g bơ. Có một cái loại nhân khác nữa, đó là nhân sô-cô-la. Đây là sô-cô-la viên của mình đây, mình cũng chuẩn bị 50g sô-cô-la. Mình có ở đây là 100g cream cheese với lại 30g đường. Đó, nhưng mà mình nghĩ cái này nó hơi bị nhiều, tại vì mình còn cục cream cheese này cái mình lấy luôn. Thôi kệ, mình cứ làm nhiều đi, mình bỏ tủ đá, mai mốt mình ăn từ từ. Rồi đầu tiên là mình sẽ cắt cái cục bơ của mình trước khi nó chảy ra nha. Mọi người phải nhanh tay nha, cái gì vậy bơ lạc đó đều mọi người phải nhanh tay ra hết. Bơ này mình chia thành 6 miếng. Mọi người nhanh chóng bỏ bơ vào tủ lạnh nha. Tiếp theo mình thấy cái cream cheese này bây giờ mình muốn đánh lên với đường, nhưng mà bây giờ mình mới thấy trong tủ lạnh ra cho nên nó còn rất là cứng. Bây giờ mình sẽ bỏ vô lò vi sóng khoảng 1 phút để cho cái cục cream cheese này mềm ra nha. Mọi người quay trong lò vi sóng 1 phút. Sau khi cream cheese mình đã cho vào lò vi sóng 1 phút thì cream cheese nó đã mềm ra rồi, mọi người thấy không? Mềm ra dầm nó rất là dễ. Rồi bây giờ mình cho vào than mình chuẩn bị đánh với đường nha. Mình cho đường vào. Mình đánh cái này lên, thật ra các bạn trộn bằng đũa, trộn bằng muỗng cũng được. Để hỗn hợp này vào cái chén, sau đó mình cho vào tủ đông luôn. Ok, sau khi mình đã ủ 1 tiếng thì bột đã nở gấp đôi rồi. Mọi người coi, bột đã nở gấp đôi rồi nha. Bây giờ mình sẽ mở ra. Mình lấy cục bột ra. Mình sẽ cho một miếng bột áo ra ngoài. Mình sẽ đè bẹp xuống cho không khí ngoài nó tràn ra hết. Mình sẽ nhồi sơ cục bột này khoảng 1 phút nữa nha. Rồi bây giờ mình sẽ chia bột và tạo hình luôn nha. Mình sẽ chia thành 9 cục bột, 3 cục bột sẽ là một loại nhân. Mọi người nhớ là thêm ít bột áo thôi, đừng có thêm nhiều bánh nó sẽ khô nha. Rồi mình vê tròn cái viên bột. Mình nhấn một lỗ ở giữa. Mình cho cục bơ vào trong và miết các mép lại. Sau đó mình vê tròn. Càng tròn càng đẹp nha. Mình sẽ tiếp tục với lại 2 cái loại nhân còn lại.
Mình không phải dân chuyên nghiệp cho nên là mình túm nó không có đẹp. Ai mà dân chuyên nghiệp coi video của mình á thì đừng có chửi mình nha, tội nghiệp. Amateur thôi. Vậy là mình vừa cho nhân vào 9 cái bánh này. Bây giờ mình sẽ để đây mình ủ. Bây giờ các bạn bật lò trước cho mình 180 độ. Bật lò trước cho mình 1 tiếng đi, trừ hao 1 tiếng. Rồi mình sẽ lấy cái topping ở trong tủ lạnh ra. Mình sẽ nặn cái hình vòng xoắn ốc, để cho khi mà nướng cái lớp này nó sẽ chảy ra, nó sẽ phủ xuống hết cái bánh luôn nha, mọi người nhớ chưa? Ok, bây giờ mình sẽ đem đi nướng nha. Lò bây giờ nó đã đạt đủ đúng 180 độ rồi. Ok các bạn ơi, vậy là mình vừa hoàn thành món barbarotti. Mọi người coi mình cắt cái bánh ra nè. Cái này là nhân bơ nè. Ồ, cái này là nhân sô-cô-la mọi người ơi, mình lộn rồi. Nhân sô-cô-la nè. Wow. Tuyệt vời. Mọi người nhìn cái lớp sô-cô-la của nó nè. Ao, đã chưa? Tuyệt vời. Sợ phỏng họng quá. Bánh mì nở mềm ở trong. Lớp sô-cô-la thì béo ngậy, thơm, rất là thơm mùi sô-cô-la luôn. Còn cái lớp vỏ ở ngoài mọi người biết không? Nó giòn giòn, nó thơm mùi cacao và cà phê nè. Nó ngon hơn cái bánh của tiệm gấp 100 lần. Bây giờ mình sẽ cắt tiếp một cái cho bạn coi nha. Cái này không biết là bơ hay là cream cheese đây. Để ăn mới biết được. Cái mình ăn là bánh bơ. Vị bơ rất là thơm ngon. Rồi mình mập chết đi, cái nhà ăn này mập chết. Bây giờ mình kiếm một cái cream cheese. Đúng luôn, đây là bánh cream cheese và đường, đây là crust cream cheese và đường đây nè. Đó mọi người ơi. Mình sẽ ăn thử cái này nha. Mọi người biết không? Mình để ra ngoài chừng 5 phút thì cái lớp vỏ trên đây nó sẽ giòn lại nữa, ăn còn ngon hơn nữa. Vậy là mình đã hoàn thành xong bánh mì barbarotti rồi. Trong 3 loại nhân ngày hôm nay á, mình thích nhất là nhân sô-cô-la. Tại vì nó có cái độ tan chảy mà mình mong muốn nhất. Nhân bơ á, thì nó cũng có tan chảy nhưng mà nó đã thấm vô cái bánh rồi, mình không thích bằng. Còn nhân cream cheese với đường á, thì nó đặc quá, mình không thích. Mình thích cái nhân tan chảy kiểu này nè. Mọi người ở nhà nhớ làm cái bánh này, sau đó chụp hình lại khoe mình để mình vui, mình có động lực làm thêm nhiều món ăn nữa đến mọi người nha. Cho nên là mọi người ơi, 2 từ giãn cách đối với đa số chúng ta thì có thể là hơi bất tiện một xíu, hơi khó chịu một xíu. Nhưng mà chúng ta phải suy nghĩ tích cực lên. Trong thời điểm này chúng ta nên phải suy nghĩ tích cực rất là nhiều. Thì mình cứ nghĩ đây là một cái khoảng thời gian để mình tự nhìn nhận là bản thân mình nè. Mình dành thời gian nhiều cho bản thân nè. Mình dành thời gian cho gia đình, bạn bè, trò chuyện với họ nhiều hơn để vun vén cái mối quan hệ xung quanh mình nha. Mọi người nên ở nhà, đừng có ra đường thời gian này nha, rất là nguy hiểm. Gì vậy trời? Mèo. Mèo từ chương trình mọi người. Xin chào bông tím. Cảm ơn bạn đã chia sẻ lịch trình một ngày của mình. Nhưng mọi thứ chưa dừng lại tại đây. Ơi là trời, sao tự nhiên chưa dừng lại tại đây, nghe sao mà nguy hiểm vậy? Bạn sẽ phải tiếp tục tham gia vào một thử thách do chương trình đặt ra.
đó là tập đi ngủ sớm trong vòng 3 ngày. Thắng nhất định sẽ được thưởng và thua đương nhiên sẽ bị phạt. Cố gắng lên nha. Tự nhiên cái ở đâu nhà tới rồi thử thách người ta rồi phạt người ta, trời. Sao mà chương trình gì mà ngang ngược vậy? Nhưng mà em thích cái sự ngang ngược này. Em là một con người ngang ngược đối chọi với cuộc đời và em thích sự ngang ngược này mọi người à. Và em chấp nhận thử thách. Bang. Mình nghĩ là coi phim một chút xíu nó sẽ làm cái đầu óc của mình nó vận động nhiều, nó sẽ bị mệt. Và mình sẽ ngủ sớm được chút. Thấy mỏi chân chứ chưa có thấy buồn ngủ. Vô phòng để sọt thử những biện pháp giúp bạn ngủ ngon nha. Để coi thử nó làm sao. 1. Tạo cho mình một không gian ngủ phù hợp. Có không nha? 2. Tắt hết đèn. 3. Đừng dùng thiết bị điện tử. Mình mới tắm xong nhưng mà mình nghĩ là mình nên đi coi tivi chút xíu. Coi chút xíu rồi mình ngủ thôi một chút. Mình nghĩ là coi phim một chút xíu nó sẽ làm cái đầu óc của mình nó vận động nhiều, nó sẽ bị mệt. Và mình sẽ ngủ sớm được chút. Thấy mỏi chân chứ chưa có thấy buồn ngủ. Vô phòng mình sẽ hứa là mình sẽ không lướt mạng xã hội nữa. Bây giờ dùng tới biện pháp nặng. Biện pháp mạnh. Biện pháp nặng là biện pháp gì vậy? Biện pháp mạnh. Đốt nến lên không có ngủ liền được. Phải đốt nó tầm 45 phút 1 tiếng để nó thơm ngát cái phòng. Xong mình phải chùm nó tắt xong mình mới đi ngủ. Nhưng mà đúng là mình cũng không ngủ liền được. Cho nên mình thôi mình cứ chờ nó thơm hết cho nó tịnh tâm. Mình nằm mình thư giãn. Có gì mình ngủ quên thì bạn quay phim tắt giùm. Còn mình còn thức thì mình tự tắt. Buồn ngủ rồi mọi người, tắt ra cái cây tắt nến. Nguyễn Hoàng chính nghĩa ngủ rồi nha mọi người. Bây giờ là 5 giờ 21 rồi đó. Em bóc máy em đi ngủ luôn. Đêm nay hơi buồn cho nên đi on the my beach. Đại chìm siêu ngủ. Cắm cái đèn nhỏ nhỏ ta đem theo này. Cái đèn này đèn chống cận thị, em có chói mắt. Em mua đèn chống cận thị để nhìn đọc sách đó, nó không có chói mắt. Đâu chói mắt gì đâu. Cái đèn này không có hề chói mắt gì hết trơn á. 3 tiếng rưỡi. 3 tiếng rưỡi. Giờ giờ ngủ nè. Tự nhiên cái thèm ăn khuya kìa. Đói kìa. Đi ăn nha. Đi ngủ đi. Thôi có thật mới vật được đạo. Mình có ăn mới có sức ngủ. Mà mình ngủ nhiều mình có sức ngủ nữa. Đi ăn nha. Xin phép rồi đó. Một cánh cửa được mở ra là một bầu trời hạnh phúc sẽ được kéo tới. Không hối hận. Một khi đã làm là quyết định không hối hận. Nốt quay kia trong đây luôn. Lý do tại sao mình hay ăn đêm là tại vì thực ra không phải là mình ăn nhiều, nhưng mà là cái giờ đó mình vận động thì mình đói, mọi người hiểu không? Thực ra không phải là mình ăn nhiều, nhưng mà là thì thực ra cũng là do ăn nhiều, nhưng mà cũng không phải là do ăn nhiều. Để sọt thử những biện pháp giúp bạn ngủ ngon nha. Để coi thử nó làm sao. 1. Tạo cho mình một không gian ngủ phù hợp. Có không nha? 2. Tắt hết đèn. 3. Đừng dùng thiết bị điện tử. Thấy chưa?
Nếu bạn cảm thấy không ngủ được, hãy thức dậy và làm một việc khác như đọc sách hoặc là chơi Sudoku. Nhớ không dùng điện thoại. Nói không với căng thẳng. Căng thẳng bộ có phải là một cái thực thể để mình có thể đàm phán được không? Ví dụ mình đang căng thẳng, mình nói căng thẳng ơi, tao nói không với mày nha, đi chỗ khác chơi, được không? Thôi là trời, đúng là lý thuyết. Thay đổi tư thế ngủ. Ví dụ mình ngủ gì không được thì mình thay đổi tư thế ngủ nha mọi người. Mình ngủ như vậy. À, người ta nghe tiếng mưa là ngủ được á. Đúng không? Người ta hay nghe tiếng mưa á. Tiếng mưa dễ ngủ, tiếng mưa dễ ngủ. Ngủ nha mọi người. 4 giờ 13 phút nha. Hôm nay là ngày cuối của con trăng rồi. Thì bây giờ là 11 giờ thì chắc là cũng sẽ cố gắng ngủ trước 2 giờ, hiểu không? Mình cũng phải vượt qua được cái cột mốc của mình chứ. Ý là có một chút chia sẻ mọi người, thực ra không phải là mình ngủ không ngon, mà là mình bị quá nhiều việc khi mình bận tâm mà mình không đi ngủ. Chứ thực ra là nếu mà mình cố gắng nhắm mắt ngủ, mình ngủ rất nhanh và ngủ rất ngon. Ngủ phải gọi là ngủ như chết. Cái thử thách mà mình cố gắng để đi ngủ sớm này nè, nó không phải là một cái thử thách để mình thử thách cái cơ thể của mình, mà cái thử thách này là thử thách tâm trí của mình. Mọi người hiểu không? Mình thử thách tinh thần, có nghĩa là mình có đủ bản lĩnh để bỏ qua hết mấy cái sự cám dỗ, đủ bản lĩnh để bỏ qua cả công việc luôn để có cho mình một giấc ngủ ngon hay không. Thì tối nay mình quyết định là mình không viết kịch bản nữa, mình quyết định không đặt hàng online nữa, mình quyết định không ăn đêm nữa, và tối nay mình sẽ quyết định không lên mạng hóng drama luôn. Cái đêm này là một cái đêm cuối cùng mà mình thử thách tinh thần của mình, thì mình luyện hết mọi thứ khiến mình phân tâm thì mình ngủ cũng nhanh lắm. Thật ra mình cứ nhắm mắt là mình ngủ thôi, trừ khi là mất ngủ. Nhưng mà thật sự là mình rất ít khi mất ngủ, trừ bữa nào mình bị rối loạn tiền đình á. Mình bị rối loạn tiền đình, mình hay bị đau nửa đầu, có nghĩa là bữa nào mà mình hoạt động đầu, mình lắc đầu quá nhiều thì mới bị. Nhưng mà dạo này mình uống thuốc rồi, thuốc hoạt huyết dưỡng não rồi mình không bị nữa, cho nên đa phần 99% là mình ngủ rất là ngon. Nhưng mà hôm nay thì mình đã thật sự đã chiến thắng bản thân mình rồi. Nhưng mà nếu như mà mình chiến thắng bản thân mình thì là mình thắng hay là mình thua? Chính mình chiến thắng bản thân mình của ngày hôm qua. Là ngày hôm qua là mình thua, còn mình của ngày hôm nay là mình thắng. Nó nhảm nữa. Các khúc này ra giùm em nha ban biên tập ơi, em đi ngủ đây. Thì là mình thắng hay là mình thua? Nó nhảm nữa. Rồi bye bye mọi người nha. Giờ là ngủ thiệt nè. Lâu lắm rồi mình cũng không có một cái hoạt động nào mà kiểu là cần kỷ luật, cần có cái để nhắc nhở mình phải làm thế này làm thế nọ, thì mình khá là vui và kiểu mình tận hưởng nó. Mình có thời gian để nhìn lại cái cuộc sống của mình, kiểu là nhìn tổng quát lại luôn. Chứ bình thường mình cứ kiểu là bạ đâu làm đó thôi, đụng gì làm đó, cũng không có lên một cái kế hoạch, cũng không có ghi chép lại mỗi ngày mình làm cái gì, cho nên mình kiểm soát thời gian của mình rất là tệ. Và một cái nữa đó chính là mình biết được nhiều hơn, đúng không? Mình có lý do để mình đi tìm kiếm những cái phương pháp để khiến cho mình ngủ sớm, và mình cố gắng thực hiện nó, và cuối cùng thì mình cũng ngủ sớm được. Mặc dù ngủ sớm được một chút, cũng khá chút chứ cũng không phải là một chút. Mỗi ngày chúng ta có một cái sự thay đổi nhỏ thì nhiều ngày nó sẽ là một sự thay đổi lớn. Hạnh phúc là gì? Đối với Trung, hạnh phúc thiệt ra là đơn giản lắm. Có những cái ngày Trung suy nghĩ là Trung chỉ cần mở mắt ra thôi, cảm thấy mình được sống đã là một cái điều hạnh phúc rồi. Tại vì ai cũng có những cái việc riêng, và cả Trung cũng vậy. Trung đã từng trải qua cái khoảng thời gian mà chỉ mong được mở mắt ra, mình thấy được mình còn đang sống, mình còn đang vui vẻ, hạnh phúc, những người thân xung quanh mình vẫn còn khỏe mạnh, là một cái điều hạnh phúc lớn lao rồi. Và đặc biệt là trong mùa đại dịch như thế này thì cái điều mà Trung vừa nói nó càng thực sự hiện hữu và có giá trị hơn nữa. Tại vì bây giờ cũng khoảng gần 2 năm rồi Trung không có gặp được người thân của Trung, nhưng mà chỉ cần biết tin là tất cả mọi người vẫn còn khỏe mạnh thôi thì đối với Trung đó cũng là một cái điều rất là hạnh phúc, không cần đòi hỏi cái gì thêm.
tất cả những cái thứ hạnh phúc nó sẽ nằm ở bên trong của mình. Nếu như bên trong của chúng ta luôn luôn hạnh phúc cho cuộc đời của mình, cho tất cả mọi người xung quanh mình, thì đó là cái điều hạnh phúc rồi, chứ không cần phải là cái gì đó quá cao siêu bên ngoài, hay là những thứ vật chất, hay là tiền tài danh vọng. Đối với Trung thì tất cả mọi thứ bên ngoài thì nó cũng chỉ là những cái phương tiện đưa mình đến với cuộc sống và giúp mình sống cái cuộc đời của mình thôi. Còn lại thì hạnh phúc nó nằm ở bên trong của chúng ta. Bây giờ chúng ta có rất là nhiều thời gian. Trung hy vọng là tất cả mọi người sẽ luôn luôn bình an. Trung cũng như gia đình của Trung cũng gặp rất là nhiều khó khăn thôi, và rất là chia sẻ những điều này với mọi người. Hơn ai hết, chúng ta là những người cùng nhau trải qua đại dịch này. Mong là tất cả mọi người sẽ luôn luôn khỏe mạnh. Hãy yêu thương tất cả những người xung quanh của mình. Cho cái giây phút mà mọi người đang xem chương trình, giây phút mà mọi người đang ăn cơm với gia đình, mọi người đang ở trong nhà, mọi người đang làm bất cứ một việc gì đó, hãy tận hưởng nó. Dành nhiều thời gian hơn cho gia đình của mình làm nhiều món ăn ngon, mình trao đổi với nhau, mình giao tiếp với nhau, mình trò chuyện, mình tâm sự với nhau, mình giúp đỡ nhau vượt qua cái thời gian khó khăn này. Đó là một trong những cái điều mà Trung nghĩ chúng ta có dư thời gian và dư khả năng để làm. Hy vọng tất cả chúng ta sẽ có thể làm được thành công mỹ mãn và có một cuộc sống thật là bình an và cùng nhau vượt qua đại dịch thật là sớm. Hạnh phúc là mỗi ngày mọi người thức dậy, mọi người nhận ra mình vẫn còn có thể thở được, nhận ra mình có thể ăn uống được, có đầy đủ thức ăn, có đầy đủ tình yêu thương, có bạn bè xung quanh, có công việc, có những thứ làm cho mình vui vẻ trong cái cuộc sống này. Cái đó là người sến sẽ nói như vậy. Còn đối với em thì thật ra hạnh phúc nó đơn giản chỉ là chúng ta có thể sống mà không có cần phải lúc nào cũng phải suy nghĩ là mình có đang hạnh phúc không. Hạnh phúc của mình là cái gì? Có nghĩa là mình có một cuộc sống thoải mái, mình thích gì mình có thể làm đó, miễn sao là được ảnh hưởng tới cuộc sống của ai hết, và mình có thể tự do làm được những cái điều mà mình muốn, theo đuổi cái đam mê của mình, đến những cái vùng đất mới, khám phá những cái điều mới. Các bạn biết không, mình đã từng đọc được một cái câu rất là hay, đó là hạnh phúc là những điều mình gặp được trên đường đi, chứ không phải là đích đến. Và đối với Nhân, hạnh phúc là những cái điều rất là nhỏ nhặt luôn. Ví dụ như hạnh phúc là bây giờ chỉ cần được về nhà ở với mẹ, với lại em gái và cháu của mình thì đã là hạnh phúc rồi. Một cái hạnh phúc mà Nhân nghĩ là nó cũng không có xa xỉ lắm hiện tại bây giờ, đó là chờ tới ngày được đi hiến máu. Nhưng đã đăng ký đi hiến máu ở bệnh viện Chợ Rẫy. Mọi người biết không, thì trong cái khoảng thời gian giãn cách này, mọi người đều ở nhà hết, cho nên ngân hàng máu của bệnh viện Chợ Rẫy nói riêng và ngân hàng máu ở Việt Nam nói chung thì đang rất là thiếu máu. Và các bệnh viện đang rất là kêu gọi mọi người đi hiến máu. Nhân đã đăng ký rồi, và cái niềm hạnh phúc của Nhân bây giờ là được chờ đến ngày mình đi hiến máu nhân đạo. Mới đi lấy quà về, tự nhiên quà cáp gì chi không biết nữa. Thật sự luôn á. Thanh xuân như một chén trà, uống ngay một chén ngủ phà phà nguyên đêm. Ý là tặng trà ngủ rồi. Nghe đọc cái thư là biết tặng cho mình cái trà uống để ngủ ngon. Hy vọng món quà nho nhỏ này sẽ giúp bông tím ngủ thật ngon, để tái tạo năng lượng cho một ngày mới. Ký tên ở nhà vui mà. Trời ơi, ở nhà mà vui quá thì cũng cần gì ngủ không? Mọi người hiểu không? Em thì cũng chưa hiểu lắm, nhưng mà từ từ đi, nên em sẽ đọc hướng dẫn sử dụng sau. Mọi người cũng không cần biết nó sử dụng sao đâu, tại cái này là tặng em. Em rất là thích món quà đến từ chương trình Ở Nhà Vui Mà. Ta-da! Mình vừa nhận được một hộp quà từ chương trình Ở Nhà Vui Mà. Rất là cảm ơn chương trình nha. Và bây giờ Lê Nhân sẽ khui hộp quà này, xem coi là ở trong đây có cái gì nha. Bên đây. Một chai gì đây? Một chai gì mà gói kỹ quá đây? Nước mắm nhĩ. Trời ơi, rất là cần thiết luôn. Một chai nước tương dầu hào, dễ thương quá vậy.
một hũ chao. Trời đất ơi, để dành cho mấy ngày ăn chay. Tiếp theo, tương ớt đậm đà hương vị Bắc. Mình rất là thích ăn tương ớt luôn. Và cuối cùng là một hũ muối hồng Himalaya. Cái muối này rất là mắc luôn á, rất là tốt luôn á. Và một lá thư. Sau đây Nhân xin phép đọc cái lá thư này. Everyday happy, ngày nào cũng vui hết. Mở ra coi. Thân gửi Lê Nhân, chúc mừng Lê Nhân đã hoàn thành xuất sắc thử thách tự làm bánh tại nhà. Chương trình gửi tặng đến bạn một set gia vị tổng hợp cùng lời nhắn: hãy chế biến thật nhiều món ăn ngon hơn nữa cho bạn và người thân trong mùa dịch này nhé. Lê Nhân rất là cảm ơn chương trình vì đã thứ nhất là đã chọn Nhân là một cái nhân vật trong cái số quay ở nhà vui mà này. Thứ hai là đã thử thách đúng hai cái tài nghệ làm bánh của Nhân, cho nên là Nhân đã hoàn thành xuất sắc. Và thứ ba là đã gửi tặng Nhân một cái thùng quà bự như vậy, gồm rất là nhiều cái món gia vị mà Nhân cảm thấy rất là cần thiết trong cái mùa giãn cách này. Cảm ơn chương trình rất nhiều. Mọi người ơi, Trung vừa nhận được một tin nhắn là hãy cung cấp thật nhiều vitamin C để bảo vệ bạn và gia đình qua mùa dịch này nhé. Trong điện thoại thì nhận được một cuộc điện thoại nữa để xuống nhận 3 kg cam từ chương trình. Yeah! Cảm ơn chương trình rất là nhiều. Và thế là mấy ngày ở nhà của bông tím đến đây là hết rồi. Mọi người hãy đón xem chương trình Ở Nhà Vui Mà, một ngày cùng diễn viên chị Cano Lê Nhân. Một ngày ở nhà cùng Quang Trung. Chương trình phát sóng vào lúc 20h25 tối thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7, bắt đầu từ ngày 27 tháng 8 năm 2021. Bạn sẽ phải tiếp tục tham gia vào một thử thách. Thắng nhất định sẽ được thưởng và thua đương nhiên sẽ bị phạt. Cố gắng lên nhé. Ôi trời, ôi trời, ôi trời. Tập trung xem mẹ hướng dẫn nha. Con quét vào đây để cho nó thẳng. Khoan. Nó thích con, còn đi lên bọt, con thấy không? Đón xem tập 3 Ở Nhà Vui Mà, phát sóng vào lúc 20h25 ngày 10 tháng 9 năm 2021 trên kênh HTV7.